sông Hội An. Giữa phố cổ, rất nhiều người đi thuyền trên sông. Xin phụ trang cho em đi xin em. Xin phụ trang mở cho em đi, em đi gặp việc xin. Trong thế này thì nhộn nhịp lắm, nhưng mà nước cũng không được sạch sẽ lắm. Chơi chơi chơi.